Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Vậy là kế hoạch giải cứu con tin của đám người Hoắc Vũ Hạo đã chính thức bắt đầu. Sau khi Hòa Thái Đầu tấn công kẻ địch bằng hồn đạo khí hạng nặng thì đám lính canh tỏ ra khinh thường lắm. Bọn chúng cho rằng hành động này thật là kém chí, chơi hồn đạo khí với đế quốc nghiệt nguyệt chẳng khác nào múa rìu qua mắt thợ. Vậy là tên cầm đầu ra lệnh cho đàn em phát động đánh trả. Thế nhưng đúng lúc này thì chúng lại nhận được tin báo rằng hồn đạo khí thăm dò đã bị hỏng. Vì thế, bây giờ rơi vào thế bị động, chỉ có thể dùng hồn đạo khí phòng ngự mà thôi. Trong lúc đội quân đang loạn cào cào lên thì bên phía nam cổng thành, Hoắc Vũ Hạo cùng Tuyết Đế phối hợp làm đóng băng luôn con sông hộ thành dẫn lối vào thủy lao. Khi đám tà hồn sư nhận ra thì Hoắc Vũ Hạo lập tức thi triển băng bạo thuật. Toàn bộ kẻ địch có tu vi thấp trong phạm vi hồn kỹ nhắm đến đều bị nổ banh xác. Chính tại thời điểm đó, Hoắc Vũ Hạo thông báo cho các tù nhân mau chóng chạy thoát. Mấy tên tà hồn sư chứng kiến đám người kia khôi phục lại hồn lực thì thất kinh lắm. Nhân cơ hội kẻ địch không phòng bị, những con tin chạy ra khỏi của thủy lao đã lập tức được Từ Tam Thạch dùng huyền minh chí hoán đưa đến tường thành. Trong lúc ấy thì Nam Thu Thu, Diệp Cốt Y và Quý Tuyệt Trần cũng lộ diện và thực hiện hành động can quét đám tà hồn sư để tạo cơ hội cho mọi người chạy thoát. Tuy nhiên, khoảnh khắc Hoắc Vũ Hạo cùng những người cuối cùng sắp ra khỏi cổng thủy lao thì bất ngờ thấy được cao đại đạn pháo phóng tới. Nếu công kích đánh trúng vào con sông hộ thành thì băng sẽ tan, một khi tình huống ấy xảy ra, lối thoát thân sẽ bị bịt kín. Thấy vậy, Hoắc Vũ Hạo liều mạng dùng tay không đón lấy quả đạn pháo đang lao đến, sau đó dùng nhiệt độ của cực hạn chi băng làm lạnh hạch tâm của cao đại đạn pháo, như thế thì nó sẽ không thể phát nổ. Tuy nhiên, việc này đòi hỏi khả năng khống chế cao. Suy nghĩ một hồi, linh mâu của Vũ Hạo sáng lên, hắn tìm chuẩn xác vị trí của kẻ bắn pháo, sau đó dùng tinh thần càn nhiễu khống chế đối phương, bắn xa mục tiêu. Khi tất cả con tin đã lên đến tường thành để đợi thời cơ dịch chuyển, thì bên phía Từ Tam Thạch và Quý Tuyệt Trần liên tục vang lên những tiếng nổ lớn. Hiển nhiên, viện quân của tà hồn sư đã đến. Thấy vậy, Hoắc Vũ Hạo chỉ có thể dặn dò mọi người lập tức đến doanh địa hồn đạo sư ở Nhật Thăng Thành. Ở đó sẽ có người tiếp ứng. Còn hắn lại quay vào bên trong tìm kiếm tung tích của Nam Thủy Thủy. Chuyển cảnh đến phía Mã Tiểu Đào, lúc này thay vì chỉ đạo thuộc hạ đuổi theo bắt lấy con tin thì cô lại sai người đi điều tra vì sao con sông lại đóng băng, vì sao diệt hồn tán không có tác dụng, thậm chí là gây hấn với cả viện binh để tranh thủ thời gian cho đám người Hoắc Vũ Hạo. Quay trở lại bên trong thủy lao, sau khi gặp được Nam Thu Thu thì Hoắc Vũ Hạo đã cùng nàng tiến hành tìm kiếm Nam Thủy Thủy. Sau một hồi thăm dò thì rốt cuộc cả hai cùng xác định được mục tiêu. Khoảnh khắc gặp lại mẫu thân, hai mẹ con xúc động không nói nên lời. Tuy nhiên, khi cô nàng định cởi trói cho mẹ thì Nam Thủy Thủy lại bảo con gái mau chạy đi. Kẻ canh giữ bà rất mạnh, gã ta là tà hồn sư cấp phong hào đấu la, dù tính tình không tốt nhưng gã ta không làm hại đến bà, vì khi xưa tên này có tình cảm với bà nhưng bị bà từ chối nên đã sa đọa biến thành tà hồn sư. Sau khi Nam Thu Thu nói rằng có viện binh đến từ Sử Lai khắc thì mẫu thân nàng đã tin tưởng để cô cởi trói và cùng con gái thoát thân. Thế nhưng bọn họ không đến điểm tập trung mà lại quay về khách sạn để đưa Phong Lăng đi. Chính vì hành động này, Hoắc Vũ Hạo liền trúng mai phục của Thánh Linh giáo. Trong tay đám hồn đạo sư quân đoàn tà quân đều cầm hồn đạo khí, tất cả đều nhắm thẳng vào ba người Hoắc Vũ Hạo. Chỉ cần ra lệnh một tiếng, liền sẽ phát động toàn lực công kích, mà phía dưới mặt đất cũng hiện ra từng kiện hồn đạo khí đã sớm bố trí xong xuôi, đang tràn ngập dao động hồn lực mãnh liệt. Đây rõ ràng là thiên la địa võng, khó mà chạy thoát. Lúc này, kẻ cầm đầu cũng bước ra, một người là chị em sinh đôi của nữ tà hồn sư đã bị Vũ Hạo lấy mạng, người còn lại là Tam trưởng lão, tình nhân từng theo đuổi Nam Thủy Thủy năm xưa. Hai tên tà hồn sư cấp bậc phong hào đấu la, một người trong đó còn là hồn đạo sư cấp 9. Ngoài hai người này ra, còn có hơn trăm người thuộc quân đoàn hồn đạo sư cấp thú vương, cùng với trận địa hồn đạo khí được bố trí tốt, quả thật là có chắp cánh cũng không thể bay được. Lúc này, Nam Thủy Thủy chỉ có thể xuống nước thương lượng với Tam trưởng lão, Hoắc Vũ Hạo thì cho nữ tà hồn sư kia xem lại hình ảnh cuối cùng của chị cô trước khi mất, đây quả thực là một sự giải thoát. Nhìn thấy hình ảnh này, nữ nhân kia vô cùng kích động, những người còn lại cũng bất giác rung động theo. Nhân cơ hội đó, Hoắc Vũ Hạo dùng hồn kỹ mô phỏng định của hai mẹ con Nam Thu Thu chạy thoát, thế nhưng rất nhanh đã bị Tam trưởng lão phát giác, một đầu điện long màu xanh lập tức từ cánh tay lão bắn ra, ba người Hoắc Vũ Hạo vốn đang lơ lửng trên không trung đều tan thành bọt nước biến mất. Ngay trong lưới điện, cách vị trí biến mất của ba người Hoắc Vũ Hạo ước chừng hơn 100 mét, hiện ra ba đạo thân ảnh có chút chật vật. Hoắc Vũ Hạo toàn thân tản ra ánh sáng xanh biếc mãnh liệt, chống cự lại điện quang đang không ngừng xâm nhập từ ngoại giới, nhưng vẫn như cũ, cảm giác được từng trận tê liệt toàn thân. Thân là người duy nhất được kế hoạch cực hạn đam binh bồi dưỡng thành công, cho dù thân lâm tuyệt cảnh, Hoắc Vũ Hạo cũng vẫn không có nửa phần ý định từ bỏ. Dùng hồn kỹ mô phỏng mê hoặc đối thủ, thừa cơ thoát thân trước mặt hai đại tà hồn sư cấp bậc phong hào đấu la, tiếc là hắn chỉ kém một điểm liền thành công. Bầu trời hoàn toàn bị phong tỏa, cơ hội duy nhất của bọn hắn là từ mặt đất lao ra, chỉ có tiến vào nội thành, mượn địa hình phức tạp và cục diện hỗn loạn, bằng vào lĩnh vực tinh thần triển nhiễu cùng hồn kỹ mô phỏng, bọn hắn mới có một phần cơ hội.
Đáng tiếc, phản ứng của Tam trưởng lão thật sự quá nhanh, cuối cùng vẫn đem một tia cơ hội này bóp nát. Hiện tại, Hoắc Vũ Hạo còn có mấy lá át chủ bài không dùng, nhưng thời điểm át chủ bài đối mặt hồn đạo sư cấp 9, quả thực là có chút yếu ớt bất lực. Làm sao bây giờ? Làm sao bây giờ? Ngay cả hắn luôn am hiểu các loại năng lực thiên biến vạn hóa, lúc này cũng nghĩ không ra cách nào để có thể thoát thân. Các bạn nghĩ ra cách nào thì comment dưới phần bình luận cho Vũ Hạo biết với nhé. Đến đây thì cũng hết tập 105 Tuyệt thế độc môn. Xin chào và hẹn gặp lại.